Mọi người Rồi, bắt đầu chưa? rồi, lên nào. Đây là tác hại của thuốc lá nhá. Đây là của chúng lá nhá. Cho gần đi, Nét đi. nhét vào. Xem xong video này ai đang hút thuốc thì hãy bỏ thuốc đi. Xem xong video này ai hút thuốc cứ thoải mái. Chai này đấy. Sợ chưa? Mà còn ít đâu mà lên được khói, đây khói đấy. Chưa quyền. Đá đấy. Mà chưa đá. Rất là nhiều khói ở trong chai, một điếu thuốc rất là nhiều khói. Hút mẹ nó. Hút rêu. Đây đấy. Đấy đi. Ở đây tượng trưng là phổi của những người đang hút thuốc. Mày hút rồi đấy. Một điếu thuốc rất là nhiều khói. Quên chun thì là hút ghê không? Ui dồi. Quan sát vào nó có nhiều khói. Về tao trực tiếp trong mày cho xong. Trực con mẹ tiếp. Đây là phổi của những người đang hút thuốc. Hút đi. Ôi chết to rồi. Không mồm. Hết khói rồi. Rồi hết khói rồi. Sợ chưa? Ui. Đây là lá phổi của những người đang hút thuốc. Đây nào. Qua rất nhiều lớp vẫn còn Váng bụi bẩn. Sợ chưa? Đấy, khuyên anh em ai hút thuốc thì bỏ dần đi. Mùi rất là khó chịu. Đấy, thơm không? Ok, tắt đi. Tắt nhá.